Dạ, nhân dịp năm mới con kính chúc gia đình mình một năm đại cát đại lợi. Nếu được hỏi về những nhà hàng món hoa cao cấp mà mình hài lòng nhất ở Sài Gòn thì chắc chắn Levi's sẽ luôn có mặt trong danh sách này. Đây là nhà hàng mà mình đã nhắc tới rất nhiều lần, không chỉ bởi chất lượng món ăn, không chỉ vì không gian sang trọng mà tại đây, một trong số ít nơi mà mình tìm thấy được sự cân bằng, một yếu tố vô cùng ý nghĩa trong thời điểm đầu năm. Và cũng lâu lắm rồi mình chưa có ghé lại Levi's sau khoảng thời gian mà nhà hàng tạm ngưng để nâng cấp. Hôm nay trở lại, mình đã gọi một số món ăn mới, một số tiết mục mới để xem thử coi là Levi's có sự thay đổi nào về mặt phong độ lẫn đẳng cấp không nhé. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và khai niên cùng với gia đình mình nha. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt tại khách sạn Sheraton Sài Gòn, có địa chỉ nằm ở số 88 Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên vị trí mà mình đang đứng để vô khu vực sảnh chính là nằm ở góc đường Đông Du, số 80 các bạn. Nếu mà các bạn nào mà đi xe cá nhân thì mình cũng nên lưu ý trong lần đầu tới đây. Nói về Sheraton thì họ cũng là một khách sạn 5 sao thuộc tập đoàn Marriott, chung với là khách sạn Renaissance, có nhà hàng tiệm sắm Cabin hay Yuchu vừa mới gia nhập hồi tháng 9 vừa qua là mình cũng đã có review rồi, mọi người có thể tham khảo thêm. Còn trưa nay thì mình đi Levi's ha. Nhà hàng món hoa mà mình khá ưng ý nằm ở tầng 2 của khách sạn Sheraton, chúng ta có thể đi lên bằng thang cuốn hoặc là thang máy đều được. Đây là khu vực tiền sảnh của Levi's này các bạn, và các không gian chuyển tiếp ở đây họ làm rất hay nha. Thông qua một lối đi sử dụng tông màu ấm và sáng, với hai bên vách tường, nếu chúng ta để ý kỹ sẽ thấy hai đàn cá lẫn sóng nước bơi ngược chiều nhau. Bên phải cá bơi vào, bên trái cá bơi ra, tạo nên một cái hiệu ứng mà người ta gọi là lưu thủy sinh tài, rất là phổ biến trong phong thủy Á Đông. Nên khi bước vào đây so với phiên bản kiến trúc cũ, mình cảm thấy dễ chịu hơn, cái màu sắc nó cũng tươi sáng hơn và mình hoàn toàn ủng hộ cái sự thay đổi này đến từ Levi's. Trừ một điểm là nhà hàng đã không dùng chén nữa mà đổi bằng dĩa phẳng. Ở đây thì mình chia sẻ quan điểm cá nhân là mình không thích xài dĩa phẳng khi mà ăn món hoa, nhìn nó không có được quen mắt cho lắm. Mình thường dùng dĩa phẳng để ăn cá hồi áp chảo hoặc là steak nhiều hơn. Những thứ còn lại thì quá chỉnh chu rồi. Nhà hàng đã thay áo mới với một cái tông màu trang nhã, đậm chất kim thổ, giảm tính hỏa và ánh sáng bố trí cũng hợp lý hơn trước, đặc biệt là ở khu vực phòng VIP. Nếu mà các bạn đi công ty hay là tiệc mừng thọ, đại đoàn viên mà chừng 15-20 khách, book căn phòng này, dù là ăn trưa hay ăn tối thì cái không khí riêng tư, cái sự đẳng cấp mà Levi's đem tới cho gia đình mình là đáng giá từng xu. Ngoài ra thì nhà hàng còn có một dãy ở bên trong nữa, nhưng mà do là khách đang ăn đông quá nên mình cũng không có quay nhiều. Và đây là menu của Levi's với phần trà được đưa lên đầu tiên. Tại đây thì chúng ta sẽ được phục vụ 7 loại trà chính, bao gồm trà truyền thống, trà nở hoa và trà sen Tây Hồ. Ở trang thứ hai thì sẽ là menu Tết. Và do là thực đơn này được bán theo mùa nên mình chỉ gọi một món là gỏi cá phát tài để trải nghiệm thôi. Còn lại thì mình sẽ gọi các món ăn được bán thường xuyên như là tiểm sắm và vịt quay Bắc Kinh, có mức giá trung bình vào khoảng 150.000 một sửng 3 viên. Thấy nhà mình đi 4 người thì các bạn nhân viên cũng đã chủ động tư vấn là thêm một viên thì thêm 50.000. Cách làm này đã giúp cho mình dễ cân đối hơn khá nhiều. Riêng điểm này là mình đã đánh giá rất cao dịch vụ của Levi's rồi. Các danh mục còn lại thì các bạn có thể tham khảo thêm trên website nhà hàng ha. Bữa trưa hôm nay thì do là tính chất khai niên mà, nên về mặt hình thức là mình cũng muốn góp vui cho ba mình một số tiết mục hay, mang tính chất vượng tài cho thời điểm đầu năm. Trong đó tiết mục đầu tiên sẽ là thưởng trà nở hoa. Gói trà mà các bạn đang thấy trên màn hình có tên là Long Châu Tiên Nữ. Đây là một loại trà mang tính nghệ thuật là phần lớn, với búp trà khô và các loại hoa như hoàng cúc, hoa bất tử được nén lại như là một viên long châu, và khi được pha với một lượng nước đúng thể tích và nhiệt độ, từ một viên trà nhỏ bé, khi gặp nước, lớp lá trà dần dần bung nở và để lộ ra những cánh hoa ẩn tàng bên trong. Hình ảnh này không chỉ đẹp mắt mà còn mang ý nghĩa sâu xa về sự khởi đầu, sự phát triển đối với những gì chưa được khơi thông trong quá khứ. Và tiết mục thứ hai là vịt quay Bắc Kinh được lóc da và cuốn bánh tráng tận bàn. Theo như Levi's giới thiệu thì ở phiên bản vịt quay mới nhất này, họ đã sử dụng nguyên liệu địa phương từ vịt đồng của miền Tây Nam Bộ, kết hợp với phương pháp ủ khô 10 ngày. Mình thì chỉ nghe vậy thôi và cũng chưa ăn thử nên cũng không thể nói trước được điều gì. Nhưng về mặt hình thức thì đây là một con vịt được quay rất khéo, da giòn, sáng, và phần thịt bên trong theo như cảm quan của mình là có lớp mỡ rất mỏng. Thịt tuy nói là ủ khô nhưng các bạn có thể thấy ở bên trong cái phần nạc của nó có màu hồng nhạt nhìn rất là hấp dẫn. Tại Levi's thì một con vịt người ta sẽ cắt được 6 miếng da ức và 6 miếng da lưng, tổng cộng là 12 cuốn. Nếu các bạn không ăn được đậu hành hay ớt thì nhà hàng cũng sẽ hỏi trước. Và trong khi cuốn thì các món tiểm sắm đồng thời cũng được đem lên. Các bạn thấy họ canh thời gian có hay không? Hôm nay thì do là phần vịt quay là đã bao gồm mì xào, một món ăn khá no nên mình chỉ gọi 4 món tiểm sắm là cảo bào ngư, cảo tôm sa cha, xíu mại xoài điệp Nhật và một dĩa bánh cuốn gạo lứt tôm chiên.
Kết hợp với 2 dĩa da vịt cuốn nữa là vừa đẹp. Mà còn một tiết mục nữa là tiết mục chúc Tết. Mình cũng muốn các bạn nhận những lời chúc này cùng với gia đình mình nha. Dạ, nhân dịp năm mới con kính chúc gia đình mình một năm đại cát đại lợi, nhất bản vạn lợi, đại triển hồng đồ, ngũ phúc lâm môn, niên niên hữu dư, vàng miếng đầy nhà, hồng vận đương đầu, vạn sự như ý, gia đình hạnh phúc, đường đường mật mật. Dạ, con xin phép được phục vụ gọi phát tài. Dạ, tụi con có set up một đôi đũa cả trên bàn. Dạ, cả nhà mình cầm đũa lên và xới. Khi mình xới đó thì mình sẽ ước nguyện cho năm mới ạ. Gỏi cá phát tài hay là di sang là một món ăn được phát triển từ cộng đồng người Hoa ở Singapore và Mã Lai. Theo như mình được biết thì sau khi nhận được những lời chúc Tết vàng ngọc thì trước khi ăn, mọi người trong gia đình sẽ cùng nhau tung cái phần gỏi cao lên và ước thì trong năm đó chúng ta sẽ gặp được nhiều điều may mắn. Còn bây giờ thì rót trà và khai tiệc thôi. Bình thường thì mình là người đơn giản các bạn. Tuy nhiên những lúc cần màu mè, nịnh nọt một chút thì mình cũng vẫn biết cách ha. Đầu năm thì mình cũng muốn chúc ba mình được vui khỏe, hạnh phúc và mình nhận ra là Liby có 3 món ăn rất hợp để thực hiện lời chúc này. Đó chính là màu vàng của xíu mại, màu xanh của cảo sa cha và màu hồng đào từ cảo bào ngư. Hợp lại sẽ tạo thành tam sắc của tam đa, phúc, lộc, thọ. Bên cạnh cái đẹp thì may mắn cho mình, cả 3 viên này đều rất ngon, được tạo hình chỉnh chu và những viên cảo có phần topping nổi bật như là xíu mại sò điệp hay cảo bào ngư thì khi mà mình cố ý lật ngược nó xuống, cái phần nhân của nó vẫn bám rất chắc. Có vẻ như là họ đã sử dụng một nguyên liệu kết dính đặc biệt để khi mà chúng ta cắn vào, mọi kết cấu đều được giữ nguyên. Với phần nhân xíu mại thì có độ dai, giòn, ít béo, hương vị thì sẽ đi theo hướng trung hòa do đây là một nhà hàng quốc tế. Còn cảo bào ngư thì cái phần nhân của nó sẽ mềm mại hơn, thanh đạm hơn, có một chút mùi vị giống đậu Hà Lan. Và cái miếng bào ngư này phải nói là rất ngọt, đặc biệt là khi mà các bạn cắn trực tiếp, cái vị ngọt của nó tiết ra khá đậm. Về cảo sa cha thì khi nghe tên, mình tưởng nó mặn hoặc là hơi cay ha, nhưng không, bếp của Liby họ điều vị khá tốt. Phần nhân tôm tươi vẫn là yếu tố chính quyết định cái khẩu cảm và hương vị chủ đạo, còn phần sốt ớt nó chỉ thơm nhẹ, mặn nhẹ và hơi nồng thôi. Chuyển sang phần da vịt cuốn thì chắc có lẽ là mình cũng phải khen tiếp vì Liby thực sự là họ đã làm ngon hơn trước khá nhiều. Không chỉ bởi phần vịt quay được ủ khô không đâu, mà từ bánh tráng, tương ngọt, mình thấy họ cũng đã có những thay đổi đáng kể. Đầu tiên đó chính là cái độ béo trong phần da vịt đã được họ gia giảm gần như là 80%, nhưng vẫn giữ được cái độ giòn và độ ẩm khá cao, nên khi ăn các bạn sẽ không có nghe ngậy luôn, chứ không phải là ít ngậy nữa. Và một điểm nữa mà mình mới phát hiện là những miếng da lưng của con vịt này nó có độ dày gần bằng da ức. Tương thì cũng ít ngọt hơn trước, vị thanh hơn, bánh tráng thì mềm dẻo hơn. Nói chung là vịt qua Bắc Kinh tại Liby đã được nâng cấp toàn diện. Kế đến là phần bánh cuốn tôm chiên thì mình ăn thấy bình thường. Đây có lẽ là món ăn ít điểm nhấn nhất trong thực đơn hôm nay. Với phần vỏ bánh mình thấy hơi mềm, thiếu độ dai, tôm chiên bột bị đắng nhẹ và nước tương thì lại quá mặn. Nên các bạn lưu ý nếu có gọi món này thì mình nên rưới một chút nước tương thôi. Nếu thấy lạc thì mình hãy cho thêm. Nhưng nếu là mình thì mình sẽ pha nó với một chút giấm đen. Ăn nó sẽ đỡ mặn hơn. Vì nước tương tại Liby cơ bản là họ sử dụng loại cao cấp, hương men thơm nồng và vị rất đậm, nên nó có thể hơi mặn đối với một số người, trong đó có mình. Và đây là gỏi cá phát tài, món ăn mà đúng lý ra mình phải ăn đầu tiên, nhưng do món này không được phục vụ thường xuyên, phải dịp Tết mới bán nên mình cũng chỉ trải nghiệm thêm cho các bạn xem thêm thôi. Thì một lần nữa, đây là một món ăn xuất sắc. Cá hồi tươi, mềm, béo do họ chọn phần lường để làm gỏi, và cái hương vị chủ đạo của dĩa gỏi này sẽ là vị ngọt mát, giòn thanh đến từ đu đủ, khoai chiên, bưởi, gừng và các loại sốt chua ngọt. Tổng thể hương vị có thể nói là rất đa tầng, phong phú và tạo cho người ăn một cảm giác tươi mới cũng như là phấn khích. Còn món cuối cùng là mì xào thịt vịt. Tại Liby nếu mà so với cơm chiên thì mình thích ăn mì xào hơn, do là khi mà mình chọn mì xào, thịt vịt sẽ được nhà hàng xé sợi thay vì sắc hạt lựu như bên cơm chiên. Ăn nó sẽ có cảm giác hơn, hương vị cũng đồng điệu hơn khi được kết hợp với những sợi mì mềm, thơm mùi chảo, phết thêm một chút phần tương ngọt lên trên, ăn chung với thịt vịt, nấm kim châm, đông cô và cà rốt, quyện lại sẽ tạo ra một cái vị ngọt thơm rất dài, luân phiên nhau giữa các nguyên liệu, rất hay. Và kết lại, Liby đối với cá nhân mình vẫn là một nhà hàng top đầu trong việc giữ vững phong độ, đẳng cấp cũng như là tính chuyên nghiệp từ các bạn nhân viên, không chê vào đâu được. Từ lúc mà mình biết Liby tới giờ, vào những dịp quan trọng, cần sự chỉnh chu về hình ảnh
cần sự ổn định về món ăn. Nếu phải chọn món hoa thì mình thường tới đây. Và hôm nay thì họ lại tiếp tục khiến cho mình hài lòng hơn, cũng như là đánh giá cao hơn so với những lần ăn trước. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.